Bạn có biết, từ Hai Bà Trưng năm 40 đến chiến thắng Bạch Đằng năm 938 có bao nhiêu cuộc khởi nghĩa chống Bắc thuộc? 1. Khởi nghĩa Hai Bà Trưng, năm 40 đến năm 43 sau công nguyên. Cuộc khởi nghĩa Hai Bà Trưng bùng nổ vào mùa xuân năm 40, do Trưng Trắc và Trưng Nhị lãnh đạo, nhằm chống lại ách đô hộ tàn bạo của nhà Đông Hán. Nguyên nhân trực tiếp là chính sách áp bức, bóc lột nặng nề của chính quyền đô hộ. Đặc biệt là việc thái thú Tô Định sát hại Thi Sách, chồng của Trưng Trắc. Nghĩa quân nhanh chóng được nhân dân khắp Giao Châu hưởng ứng, chỉ trong thời gian ngắn đã chiếm được hơn 60 thành, giải phóng nhiều vùng lãnh thổ. Trưng Trắc lên ngôi, xưng là Trưng Vương, đóng đô tại Mê Linh, thiết lập chính quyền tự chủ đầu tiên sau thời kỳ mất nước. Năm 43, nhà Hán sai Mã Viện mang quân sang đàn áp, do lực lượng chênh lệch, cuộc khởi nghĩa thất bại. Tuy vậy, khởi nghĩa Hai Bà Trưng trở thành biểu tượng bất diệt của ý chí độc lập dân tộc và vai trò người phụ nữ Việt Nam trong lịch sử. 2. Khởi nghĩa Bà Triệu, 248. Khởi nghĩa do Triệu Thị Trinh, bà Triệu, lãnh đạo nổ ra năm 248 tại quận Cửu Trân, Thanh Hóa. Bà cùng anh trai Triệu Quốc Đạt tập hợp nghĩa quân từ vùng núi Thanh Hóa, tiến đánh các đồn lũy đô hộ nhà Ngô, giành được một số thắng lợi ban đầu và lan rộng tới Giao Chỉ. Cuộc khởi nghĩa phản ánh quyết tâm chống chính sách cai trị hà khắc và thuế khóa nặng nề của lực lượng đô hộ. Dù sau đó nghĩa quân bị dồn ép và bà Triệu hy sinh tại núi Tùng, cuộc khởi nghĩa được xem là một trong những mốc son trên chặng đường đấu tranh cứu nước của dân tộc Việt Nam. 3. Khởi nghĩa Lý Trường Nhân Lý Thúc Hiến, 290 đến 291. Vào cuối thế kỷ 3, dưới sự cai trị của chính quyền nhà Tấn và các triều đại kế tiếp, nhân dân Giao chỉ tiếp tục nổi dậy. Lý Trường Nhân và Lý Thúc Hiến, hai hào trưởng bản địa khởi xướng cuộc khởi nghĩa chống lại cai trị phương Bắc khoảng năm 290 năm 291. Cuộc nổi dậy này kéo theo sự tham gia rộng rãi của người dân địa phương nhằm phản kháng việc cưỡng bức thu thuế, lao dịch và đồng hóa văn hóa. Dù bị dập tắt nhanh chóng do lực lượng đô hộ mạnh, khởi nghĩa góp phần duy trì truyền thống chống xâm lược lâu dài. 4. Khởi nghĩa Lư Tuấn Lư Dương, 411 đến 413. Đầu thế kỷ 5, khi Giao Châu tiếp tục chịu sự thống trị của Bắc Phương, một cuộc khởi nghĩa do Lư Tuấn và Lư Dương lãnh đạo chen vào các phản kháng của hào kiệt địa phương. Nghĩa quân hoạt động chủ yếu ở khu vực Giao Chỉ, đấu tranh chống pháp lệnh cai trị xa lạ và thu thuế nặng nề. Mặc dù thiếu sự tổ chức chặt chẽ và bị đàn áp bởi lực lượng chính quyền, phong trào này góp phần tạo nên bối cảnh liên tục các cuộc phản kháng của người Việt chống Bắc thuộc. 5. Khởi nghĩa Lý Trường Nhân, 468 đến 485. Một lần nữa vào cuối thế kỷ 5, Lý Trường Nhân, có thể cùng tên với lãnh tụ trước, đứng lên khởi nghĩa tại Giao Chỉ chống lại chính quyền nhà Lưu Tống và sau đó là các thế lực phương Bắc. Cuộc khởi nghĩa phản ánh sự bất mãn kéo dài với sự cai trị của các triều đại Bắc phương trong bối cảnh bị bóc lột. Mặc dù không giữ được thành quả lâu dài, phong trào này thể hiện ý chí bền bỉ của cư dân bản địa trong việc chống ngoại xâm. 6. Khởi nghĩa Lý Bí Lập Đức Vạn Xuân, 542 đến 548. Năm 542, Lý Bí, sau này xưng Lý Nam Đế, khởi xướng một trong những cuộc khởi nghĩa quy mô nhất chống nhà Lương. Nghĩa quân giành quyền kiểm soát hầu hết Giao Châu chỉ sau vài tháng, buộc Thứ Sử Lương bỏ chạy. Năm 544, Lý Bí tự xưng hoàng đế và lập nước Vạn Xuân, đánh dấu lần đầu tiên một chính quyền bản địa được tổ chức với triều đình và quốc hiệu sau nhiều thế kỷ Bắc thuộc. Sau khi ông mất, Triệu Quang Phục tiếp tục kháng chiến bằng chiến thuật du kích, giữ nền tự chủ đến giữa thế kỷ 6 trước khi bị triều đình bị thay thế. 7. Khởi nghĩa Triệu Quang Phục, Triệu Việt Vương, duy trì nền độc lập nước Vạn Xuân, 548 đến 571. Triệu Quang Phục, Triệu Việt Vương, đã giữ nước Vạn Xuân độc lập, chống quân Lương xâm lược và bảo vệ lãnh thổ trong khoảng 23 năm, từ khi lên ngôi năm 548 đến khi ông mất năm 571, sau khi bị Lý Phật Tử đánh úp và tự vẫn tại cửa biển. Triều đại của ông là giai đoạn quan trọng, kế tục Lý Nam Đế, duy trì nền tự chủ cho nước Vạn Xuân, đóng góp to lớn cho truyền thống dựng nước và giữ nước của dân tộc. 8. Khởi nghĩa Lý Phật Tử, 571 đến 602. Sau thời Triệu Quang Phục, lực lượng bản địa rơi vào xung đột nội bộ và Lý Phật Tử nổi lên giành quyền kiểm soát Vạn Xuân. Ông củng cố lực lượng để chống lại sự can thiệp của nhà Tùy, Trung Quốc, nhưng cuối cùng thất bại và Vạn Xuân rơi trở lại dưới ách đô hộ phương Bắc. Cuộc khởi nghĩa này cho thấy sự phức tạp trong việc vừa chống ngoại xâm vừa điều chỉnh quyền lực trong chính nội bộ người Việt. 9. Khởi nghĩa Lý Tự Tiên Đinh Kiến, 687. Trong bối cảnh nhà Đường cai trị Giao Châu, Lý Tự Tiên phát động khởi nghĩa năm 687 do chính quyền tăng thuế và bóc lột nhân dân gây phẫn nộ.
Nghĩa quân giết quan đô hộ Lưu Diên Hự và tiến đánh thành Tống Bình, Hà Nội, nhưng Lý Tự Tiên hy sinh. Cuộc khởi nghĩa tiếp tục do Đinh Kiến lãnh đạo, nhưng cuối cùng bị quân Đường đàn áp. Đây là một trong những cuộc phản kháng tiêu biểu chống chính sách cai trị tàn bạo và thuế khóa nặng nề thời Bắc thuộc. 10. Khởi nghĩa Mai Thúc Loan, 722 đến 723. Năm 722, Mai Thúc Loan, tự xưng Mai Hắc Đế, lãnh đạo khởi nghĩa lớn ở Hoan Châu Ái Châu, nay Thanh Hóa Nghệ An. Ông tập hợp lực lượng đông đảo từ nhiều châu huyện và lập cứ địa Vạn An dọc bờ sông Lam, tấn công chính quyền đô hộ Đường và chiếm thành Tống Bình trong một thời gian. Khởi nghĩa thu hút sự tham gia rộng rãi của dân chúng và các liên minh vùng lân cận, thể hiện ý chí mạnh mẽ đòi lại quyền tự chủ trước khi bị triều đình nhà Đường dập tắt. 11. Khởi nghĩa Phùng Hưng, 766 đến 791. Cuộc khởi nghĩa do Phùng Hưng, cùng em là Phùng Hải và Phùng Dĩnh, lãnh đạo nổ ra cuối thế kỷ 8. Ba anh em tổ chức lực lượng tại Đường Lâm, Hà Nội ngày nay, nổi dậy chống chính quyền nhà Đường, xây dựng căn cứ kháng chiến và kiểm soát một vùng rộng lớn trong nhiều năm. Nghĩa quân từng chiếm thành Tống Bình và thiết lập quyền tự chủ. Dù cuối cùng bị đàn áp, Phùng Hưng được Hậu Thế Tôn là bố cái đại vương, tượng trưng cho lòng yêu nước và ý chí tự chủ. 12. Khởi nghĩa Dương Thanh, 819 đến 820. Vào đầu thế kỷ 9, Dương Thanh, một thủ lĩnh địa phương, đứng lên khởi nghĩa chống ách đô hộ nhà Đường tại Ái Châu, Thanh Hóa Nghệ An. Dương Thanh tổ chức lực lượng binh lính và nhân dân tiến công chính quyền đô hộ và từng giành quyền kiểm soát thành Tống Bình trong một thời gian ngắn. Cuộc khởi nghĩa này tiếp tục phản ánh tinh thần chống áp bức và ý chí bảo vệ vùng đất bản địa của người Việt trong thời kỳ Bắc thuộc. 13. Khởi nghĩa Khúc Thừa Dụ, 905 đến 907. Khi nhà Đường lụi tàn, Khúc Thừa Dụ, một hào trưởng ở Hồng Châu, tỉnh Hải Dương cũ, nổi dậy giành quyền quản lý thành Tống Bình năm 905, tự xưng làm tiết độ sứ của Tĩnh Hải quân. Hành động này đánh dấu bước ngoặt trong tiến trình giành tự chủ thực tế cho đất nước, dù chưa xưng quốc hiệu. Sự nghiệp của ông được tiếp nối bởi con trai Khúc Hạo, người củng cố chính quyền bản địa với cải cách hành chính nhằm xây dựng nền tự trị vững chắc hơn. 14. Khởi nghĩa Dương Đình Nghệ chuẩn bị cho Bạch Đằng, 930 đến 931. Trong bối cảnh quyền tự chủ Đông Á ngày càng định hình, Dương Đình Nghệ, một danh tướng địa phương, lãnh đạo lực lượng đánh bại quân Nam Hán năm 931, củng cố nền tự chủ ở Tĩnh Hải quân trước khi truyền lại quyền lực cho con rể Ngô Quyền. Cuộc chiến này tạo đà cho trận đánh quyết định tại sông Bạch Đằng năm 938, kết thúc hơn 1000 năm Bắc thuộc. 15. Ngô Quyền đánh bại quân Nam Hán trên sông Bạch Đằng, 938. Các cuộc khởi nghĩa kể trên không chỉ là những phản kháng đơn lẻ mà là một chuỗi phong trào đấu tranh lâu dài, góp phần hun đúc tinh thần tự chủ, xây dựng lực lượng và nền tảng chính trị quân sự để năm 938, Ngô Quyền lãnh đạo quân dân ta đánh bại quân Nam Hán trên sông Bạch Đằng, chấm dứt hơn 1000 năm Bắc thuộc. Ông chủ động cho đóng cọc gỗ bịt sắt dưới lòng sông, lợi dụng thủy triều để nhử quân địch tiến sâu vào trận địa. Khi nước rút, thuyền giặc mắc cạn, quân ta từ hai bên bờ ồ ạt tấn công, tiêu diệt hoàn toàn đạo thủy quân Nam Hán do Lưu Hoàng Tháo chỉ huy. Chiến thắng Bạch Đằng năm 938 mở ra kỷ nguyên độc lập, tự chủ lâu dài cho dân tộc Việt Nam.